Xin chào các bạn. Nhật Bản được biết đến là đất nước của sự kỷ luật, nơi học sinh cúi chào giáo viên bằng sự tôn kính tuyệt đối. Tuy nhiên, ở đâu cũng có hai mặt các bạn à. Và ở Nhật cũng thế, những dịch vụ kỳ lạ của học sinh và cạm bẫy họ phải đối mặt. Trong video này, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá về mặt tối của trường học Nhật Bản, tìm hiểu về những câu chuyện ma học đường hay những góc khuất sinh viên Nhật Bản bán mình trong các quán cà phê. Ma học đường. Có thể bạn không tin, nhưng ở Nhật Bản rất nổi tiếng với những câu chuyện về ma học đường. Ngày 30 tháng 6 năm 2014, tại trường trung học phổ thông Yanagawa, tỉnh Fukuoka, Nhật Bản, xảy ra một chuyện mà đến nay nhắc lại, ai cũng phải rùng mình. Lớp học đang diễn ra bình thường, thì lần lượt 27 em học sinh bất ngờ lên cơn la hét và co giọng một cách đáng sợ. Không ai hiểu vì sao. Một cuộc kiểm tra y tế đã được tiến hành, nhưng vẫn không đem lại bất kỳ manh mối nào. Và người ta cho rằng những học sinh đã bị quỷ ám. Đó là một linh hồn mất đầu ở trên những ngọn núi Hiko, nơi mà trường tổ chức chuyến tham quan cho học sinh mỗi ngày trước khi sự việc diễn ra. Và chính chuyến đi đã dẫn ác quỷ về trường. Cho tới ngày nay, sự việc này vẫn chưa có một lời giải đáp thỏa đáng. Nếu là một người yêu văn hóa Nhật, chắc chắn bạn sẽ biết về Hanako-san và Akamanto. Trong đó, Hanako-san là hồn ma bé gái ám trong toilet trường học ở buồng toilet số 3 ở tầng 3. Có nhiều truyền thuyết lý giải rằng cô bé bị sát hại trong toilet bởi kẻ biến thái hoặc chết thảm trong Thế chiến thứ hai khi trường học bị đánh bom, nên hồn ma còn vắt vưởng nơi buồng vệ sinh số 3. Từ thập niên 1950, câu chuyện về Hanako-san đã lan truyền khắp Nhật Bản, trở thành nỗi ám ảnh khiến nhiều học sinh không dám đi vệ sinh một mình. Còn Akamanto là hồn ma nam giới ẩn trong toilet nữ, chuyên hỏi người đi vệ sinh rằng họ muốn choàng áo đỏ hay choàng áo xanh. Và dù cho người được hỏi có trả lời chọn xanh hay đỏ, họ vẫn chỉ có một kết cuộc là đan xuất rất thê thảm. Chính vì vậy mà hồn ma Akamanto đã từng là nỗi kinh hoàng đối với khu vực nhà vệ sinh trong trường học ở Nhật Bản. Nội quy kỳ quái trong trường học Nhật Bản. Nhật Bản nổi tiếng với sự kỷ luật và có thể nói là bảo thủ. Đặc biệt, trường học ở Nhật có các nội quy, điều lệ hà khắc đến khó tin. Có thể bạn sẽ sốc khi nghe về nội quy đồ lót. Những quy luật này, học sinh Nhật gọi là Buraku Kosuku, theo nghĩa Việt Nam là quy tắc đen. Theo quy định bắt buộc, nữ sinh chỉ được mặc nội y màu trắng với lý do hết sức lạ đời. Đồ lót sặc sỡ có thể gây sao nhãng. Giáo viên thậm chí được lệnh kiểm tra định kỳ xem học sinh có tuân thủ hay không. Ngoài ra, có cả quy định buộc học sinh phải có mái tóc đen tuyền tự nhiên, nếu không sẽ bị cấm đến trường. Chẳng may tóc bạn có màu nâu thì phải nhuộm đen tuyệt đối. Quy định này đã khiến một nữ sinh bức xúc và kiện cả chính quyền. Vụ kiện kéo dài nhiều năm, thu hút sự chú ý của thế giới về vấn nạn quy định màu tóc vô lý tại Nhật. Thực tế, còn có rất nhiều quy tắc hà khắc, tương tự như độ dài váy của nữ sinh chỉ được phép ngắn hơn đầu gối không quá 5 cm. Vớ cũng nằm trong quy định, chỉ được mang vớ đen trắng hoặc xanh đậm, không được mang màu khác. Nhiều trường còn cấm học sinh trang điểm, thậm chí yêu cầu học sinh chỉ được mang một thú bông nhỏ trong cặp. Nếu những quy định này được áp dụng tại Việt Nam, thì bạn sẽ có cảm nghĩ gì? Quy định cởi trần. Khám sức khỏe cho học sinh ở trường vốn là điều rất đổi bình thường ở nhiều quốc gia trên thế giới. Tuy nhiên ở Nhật Bản thì lại rất khác. Một số trường yêu cầu học sinh phải cởi đồ trên thắt lưng khi kiểm tra sức khỏe hàng năm. Mục đích là để khám đúng cách. Nhưng điều đáng sợ là yêu cầu này không chỉ dành cho nam, mà kể cả nữ sinh cũng phải thực hiện. Nó khiến nhiều học sinh nữ không những phải ngượng ngùng, xấu hổ, mà còn đối diện với các nguy cơ về lộ hình ảnh nhạy cảm của cơ thể, khiến nhiều em bị sang chấn tâm lý, ám ảnh cho đến khi trưởng thành. Quy định này đã vấp phải sự phản đối kịch liệt từ phía phụ huynh học sinh và cộng đồng. Cuối cùng, Bộ Giáo dục Nhật Bản đã yêu cầu các hội đồng giáo dục thiết lập môi trường khám sức khỏe có cân nhắc đến quyền riêng tư và cảm xúc của học sinh.
Học sinh phục vụ cà phê. Không khó để thấy ở Nhật Bản nở rộ các quán cà phê phục vụ bởi nữ sinh. Thay vì tới trường, nhiều nữ sinh bỏ học và đi làm trong các quán cà phê. Trong khi đó, nhiều nữ sinh dù còn ngồi trên ghế nhà trường nhưng lại chọn cách vừa học vừa làm để kiếm thêm thu nhập trang trải cuộc sống, mua sắm đồ hiệu và học đại học. Hậu quả của hoạt động này kéo theo đó là tệ nạn xâm hại tình dục ở trẻ vị thành niên và nữ sinh Nhật. Theo nhiều chia sẻ của các cô gái, họ có khi bị gạ gẫm hẹn hò, chụp ảnh và video khiêu dâm. Hầu hết khách hàng đến các quán cà phê toàn các chú các bác lớn tuổi và người Nhật có đam mê lạ. Nhiều ông chú 50 tuổi trả lời phỏng vấn cho biết ông vẫn nhớ ký ức tuổi thơ đi học nên thường lui tới đây tìm cảm giác và luôn thích học sinh tuổi 19. Chính vì những sở thích kỳ quặc này mà học sinh, sinh viên Nhật luôn đối diện với cảnh quấy rối và lời mời gọi sa chân vào con đường hoạt động mại dâm. Hình phạt thể chất. Năm 2019, clip thầy giáo ở Nhật tác động vật lý nam học sinh đã làm rúng động các nước. Tuy nhiên ở Nhật thì có lẽ quá đổi bình thường. Vì theo quy định của đất nước mặt trời mọc, thầy giáo được dùng hình phạt thể chất trong một số trường hợp, nhằm mục đích quản lý học sinh và giúp học sinh đi đúng nề nếp của trường. Thế nhưng cũng vì những kỷ luật hà khắc này, trường học Nhật Bản đã biến học sinh thành những cỗ máy. Các em phải tự làm công việc dọn dẹp trường lớp, phải tự đi bộ đến trường, chứ không được đưa rước như học sinh Việt, thậm chí còn tự làm cơm trưa mang đi học. Ngoài ra ở Nhật Bản vẫn luôn tồn tại tình trạng bắt nạt học đường. Nó đang ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn. Theo kết quả của một cuộc khảo sát của Bộ Giáo dục, Văn hóa, Thể thao, Khoa học và Công nghệ Nhật Bản, năm 2024, trên khắp các trường học tại Nhật Bản đã xảy ra 769.022 trường hợp bắt nạt học đường được phát hiện. Đây là con số cao nhất từ trước đến nay. Trong số đó, có 610.612 vụ xảy ra ở các trường tiểu học, 135.865 vụ ở trường trung học cơ sở, 18.891 vụ ở trường trung học phổ thông và 3.654 vụ xảy ra ở các trường dành cho học sinh có nhu cầu đặc biệt. Tình trạng bắt nạt học đường là nguyên nhân gây ra hậu quả nghiêm trọng. Hội chứng Hikikomori ở Nhật Bản. Hội chứng Hikikomori là hiện tượng những người không tham gia vào các hoạt động xã hội, tự giam mình trong phòng, không có bất cứ mối quan hệ nào khác ngoài gia đình. Nó đang trở thành nỗi ám ảnh thật sự của Nhật Bản. Khá nhiều học sinh, sinh viên người Nhật, thậm chí cả người trưởng thành, họ khóa mình trong phòng suốt nhiều tháng, không đi học, không làm việc, không giao tiếp. Phòng của họ dần biến thành bãi rác thu nhỏ, chất đầy lon mì, quần áo bẩn và bụi phủ dày. Nhiều phóng sự thực tế cho thấy cảnh tượng kinh hoàng, người trẻ sống trong bóng tối, dán mắt vào màn hình, sợ hãi thế giới bên ngoài. Nguyên nhân được cho là áp lực học đường, kỳ vọng gia đình và nỗi cô đơn khủng khiếp trong xã hội hiện đại. Hikikomori không còn là hiện tượng lạ mà đã trở thành căn bệnh quốc dân, phản ánh một Nhật Bản phát triển nhưng đang mất dần kết nối giữa người với người. Nếu không được quan tâm kịp thời, đây có thể là bức tranh tương lai u ám cho đất nước Nhật. Nữ sinh bị rao bán. Bộ phim tài liệu Schoolgirls for Sale in Japan của Vice News khi được công bố đã gây chấn động dư luận quốc tế. Khi phơi bày mặt tối của xã hội Nhật Bản hiện đại, phim xoay quanh hiện tượng JK Business ở Nhật. Theo đó, những người đàn ông trung niên Nhật có thể trả tiền để đi dạo, trò chuyện hoặc dùng bữa cùng các cô gái mặc đồng phục học sinh. Tuy nghe có vẻ vô hại, nhưng thực tế đây là cánh cửa dẫn tới sự bóc lột và lạm dụng. Nhiều em mới 15-17 tuổi vì cô đơn, áp lực học tập và muốn kiếm thêm tiền đã vô tình bước vào thế giới tối tăm này. Không những nữ sinh tự nguyện cho thuê thân xác trong nhiều dịch vụ khác nhau, mà trong nhiều tình huống, các học sinh còn bị dụ dỗ tham gia vào đường dây mại dâm, thậm chí buôn người, được bảo kê bởi các băng nhóm tội phạm. Dù giới chức Nhật Bản cũng thể hiện sự quan tâm đối với vấn đề này, nhưng hiện tượng JK Business ở Nhật vẫn diễn ra một cách mạnh mẽ, khó kiểm soát. Ngôi trường tròn.
Nhắc tới xứ sở hoa anh đào, người ta thường nghĩ ngay tới những câu chuyện liên quan đến các địa danh bỏ hoang, gây ám ảnh nhiều người. Và một trong số các địa điểm đáng sợ nhất Nhật Bản phải kể đến ngôi trường tròn. Nằm ở vùng cực Bắc lạnh giá tại hòn đảo Hokkaido, ngôi trường tròn nổi tiếng với khung cảnh thiên nhiên kỳ vĩ và phong cảnh đẹp như tranh vẽ. Tuy nhiên, ẩn sau những khung cảnh tươi đẹp ấy là tàn tích bí ẩn còn sót lại của một ngôi trường cũ, gây ám ảnh và xuất hiện nhiều điều kỳ lạ nhất Nhật Bản. Ngôi trường này được xây dựng từ năm 1906. Từ năm 1940 đến năm 1970, người ta dùng nó làm trường tiểu học. Nhưng sau đấy, ngôi trường bị đóng cửa không rõ nguyên nhân. Cùng với thời gian bị bỏ hoang, ngôi trường cũng được gắn với nhiều giai thoại và những câu chuyện kỳ bí như tiếng cười trẻ con vang vọng trong đêm, bóng người lấp ló giữa rừng cây, những người bước vào rồi mãi mãi không trở lại. Có người kể đã thấy cửa tự đóng sầm, cảm giác như bị ai đó theo dõi, thậm chí là bị kéo đi bởi một lực vô hình. Không ai biết chính xác điều gì đã xảy ra tại Round Schoolhouse, nhưng nỗi ám ảnh mà nó để lại khiến nơi đây trở thành biểu tượng đen tối của những bí ẩn chưa lời giải ở Hokkaido. Điều gì ở Nhật Bản làm bạn thích nhất? Và mặt tối nào ở trường học Nhật theo bạn là đáng sợ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!